Giữa mênh mông savan châu Phi, có một chiến binh nhỏ bé, nhưng khiến cả thế giới hoang dã phải dè chừng. Lưỡng mật, thân hình không lớn, nhưng nó sở hữu lớp da dày khó xuyên thủng, hàm răng sắc bén và tinh thần bất khuất. Đối mặt với sư tử, nó không lùi. Chạm trán rắn hổ mang, nó sẵn sàng lao vào. Ong độc vây quanh, voi khổng lồ cản đường. Tất cả chỉ làm nổi bật hơn sự gan lì, liều lĩnh của loài thú nhỏ bé này.